Today, we're going to talk about Magic Core prosthetics. Hôm nay thì chúng ta sẽ nói về phục hình trên implant Magic Core. And I'd like to talk about first the advantages of the Magic Core. Và đầu tiên tôi sẽ nói về những cái ưu điểm về làm phục hình trên Magic Core. So that will be a little bit of theoretical / science part of the Magic Core. Thế là lúc đầu chúng ta sẽ nhắc lại một chút về mặt lý thuyết về cái cấu tạo của Magic Core. And then afterwards, I'd like to walk you with the prosthetic components, the prosthetic lineups that we have for the Magic Cores. Sau đó thì chúng ta sẽ nói về các cái bước để làm phục hình. So I think I am just going to go through all the prosthetic advantages of the Magic Core first. Và bây giờ là chúng ta sẽ nói về các cái ưu điểm về phục hình trên Magic Core. And then after that, without break, we're just going to continue with the closing screw, the healing cap, and how to take the impression. Và chúng ta sẽ không nghỉ giữa giờ hôm nay ạ, và sẽ chuyển sang luôn các cái phần về vít lành thương, nắp niềng thương và các cái phụ kiện lấy dấu. And then after that, we're going to take a break. Và sau đó thì chúng ta mới nghỉ một chút. And then finally, we're going to talk about the actual prostheses that we made for the Magic Core with the various wide range of the abutments. Cuối cùng là mình sẽ nói về các cái loại phục hình và lựa chọn các cái loại abutment. And I'm going to have a question, the Q&A session in the end. Và phần cuối cùng của chương trình sẽ là phần trả lời các câu hỏi. So if you have any questions, I think you can type it in or you can ask Dr. Mai and she can interpret it to me. Quý bác sĩ có câu hỏi nào thì có thể đánh máy vào cái phần Q&A ở cuối ạ. Thì sau đó thì tôi sẽ dịch và bác sĩ đây sẽ trả lời ạ. Okay, so let's start the prosthetic advantages of Magic Core. Phần đầu tiên sẽ là về ưu điểm của phục hình trên Magic Core. I want to talk about what happens after we restore the tooth, the missing tooth, with the implant. Sau khi mà sau khi lắp phục hình với cả trên implant. So, if we have a missing tooth, we replace it with the dental implant. Khi chúng ta bị mất răng thì chúng ta sẽ thay thế răng đã mất bằng implant. And we have happy patient, happy dentist. Và bệnh nhân thì rất vui và bác sĩ thì cũng sẽ rất vui ạ. However, sometime later, tuy nhiên thì chỉ một thời gian ngắn sau, we frequently see these kind of problems. Thì chúng ta thường gặp những cái vấn đề như sau. You see that sometimes we have fixture fracture. Thỉnh thoảng thì chúng ta bị gãy vít. We have screw loosening. Bị lỏng vít. And along with all the mechanical problems, và cùng với tất cả các cái vấn đề về cơ học, sometimes we see that the soft tissue around the implant becomes really unhealthy. Thì chúng ta cũng gặp cả các cái vấn đề về mô mềm như là viêm quanh implant. And develops into peri-implantitis. Thì cái phần mô mềm nó không được khỏe mạnh, nó sẽ dẫn đến bị viêm quanh implant. And sometimes we're going to end up in implant treatment failure. Và kết quả là cái implant của chúng ta sẽ bị thất bại. So I want to talk about a result of a survey. Tôi sẽ trình bày một cái nghiên cứu. Actually, this is a survey that was conducted in Korea. Đây là một cái nghiên cứu được tiến hành ở Hàn Quốc. It was conducted by the largest implantology group in Korea. Nghiên cứu này được thực hiện bởi một cái nhóm những nhà cấy ghép implant rất là lớn ở Hàn Quốc. And the question was, what is the most frequently encountered complications during or after the dental implant maintenance? Cái câu hỏi nghiên cứu đặt ra ở đây là cái nguyên nhân thất bại nào lớn nhất trong quá trình
cấy ghép và sau khi cấy ghép Dr. implant. Mai, I was told that maybe you should raise your voice up a little bit. Okay. So the dentist could answer with multiple responses up to 2 answers. Các cái nha sĩ thì đã thống kê để có rất nhiều cái nguyên nhân thất bại. As you can see, the largest group have chosen either screw loosening or the screw fracture, or the other part was the peri-implantitis. Thì cái nhóm lớn nhất ở đây thì là thất bại là do lỏng vít hoặc là gãy vít, và cái nguyên nhân thứ hai là lỏng phục hình. So actually, the screw loosening, fracture, dislodging of prostheses, peri-implantitis, abutment, fracture prostheses, fixture fracture, and the failure of GBR. So without these 2, everything else was mechanical problems. Thì tất cả những cái nguyên nhân thất bại như là lỏng vít, gãy vít, lỏng phục hình, gãy vỡ phục hình, gãy implant, hay là thất bại cho tái sinh xương có hướng dẫn, thì các cái nhóm nguyên nhân này thì chủ yếu là do các cái vấn đề về cơ học. So this reminds us the importance of the prosthesis, not only the surgery of dental implants. Như vậy thì chúng ta có thể thấy là cái tầm quan trọng của cái phục hình, mà không chỉ cái tầm quan trọng của cái việc mà implant tồn tại lâu dài thì là nó phụ thuộc vào phục hình, chứ không phải là chỉ đơn giản là cái phẫu thuật implant. So we studied why does prosthesis failure of dental implants happen. Vậy thì tại sao thì cái phục hình trên implant lại thất bại? And how to overcome this problem. Làm thế nào để tránh được những cái thất bại này? Let's first look at the conventional concept of the dental implants and its prostheses. Bây giờ chúng ta hãy cùng xem xét về cái implant thông thường và phục hình trên implant thông thường. This is how we usually place our 2-piece bone level dental implants. Đây là một cái implant 2 khối bình thường. We want to match the direction of the mastication and the direction of dental implant Và chúng ta placement. muốn là cái trục của implant và cái sẽ trùng với cả cái hướng ăn nhai. Because that is how we can prevent the failure of the Thì prosthesis. chúng ta sẽ ngăn ngừa được cái thất bại của phục hình. However, in order for us to match the direction, sometimes we need to perform wide the range of GBR and such as looks like this. Thường thì nếu mà mình muốn là cái hướng implant và hướng phục hình nó trùng với nhau thì chúng ta sẽ phải ghép xương rất là nhiều. And that is very invasive surgery to the patient. Nếu như thế thì cái phẫu thuật sẽ rất là xâm lấn với bệnh nhân. So if we want to have a minimally invasive surgery, nếu mà chúng ta muốn thực hiện cái phẫu thuật cấy implant xâm lấn tối thiểu, this is how we supposed to place our implants. Thì chúng ta sẽ cấy implant theo hướng như thế này. But in such case, the direction of the connection and the mastication do not match. Như vậy thì cái hướng của implant và hướng ăn nhai thì sẽ không trùng nhau. So we frequently see the fixture fracture, screw loosening, screw fracture, or the prosthesis fracture. Và với cái hướng cái lực nhai khác với cái trục implant như thế này thì chúng ta sẽ thường gặp là các hiện tượng như là lỏng vít, gãy phục hình và lỏng phục hình và gãy trụ implant. So we thought that, okay, we want to place our implants in this direction, the direction of the alveolar bone. Và khi chúng ta muốn cấy implant theo hướng của xương. But how are we going to prevent this problem from happening? Thì chúng ta làm thế nào để tránh được cái việc gãy vỡ phục hình và gãy vỡ vít như thế này? That's why we came up with this unique design.
Do đó mà chúng tôi đã thiết kế ra một cái thiết kế implant mới đặc biệt. So we're going to place our implants in minimally invasive manner, which is the direction of the alveolar bone. Chúng tôi vẫn cấy implant theo phương pháp xâm lấn tối thiểu, nghĩa là implant được cấy theo trục của xương. But we are going to guarantee the strong prosthesis by having the magic connection and the one piece, one body structure of the fixture. Chúng tôi đảm bảo được là cái phục hình nó sẽ tồn tại lâu dài bằng cách là sử dụng implant một khối và sẽ có cái kết nối giữa phục hình và cái implant một khối này sẽ là kết nối đôi, tức là bao gồm cả kết nối trong và kết nối ngoài. As you already know, Magic Core is like one body structure. There is no connection between the fixture. Như các bạn đã biết thì Magic Core thì còn là implant một khối. And this magic connection is what is going on with the magic post, this part. Và cái phần kết nối của Magic thì bao gồm cả kết nối giữa cái phần post. And let me walk you through with the advantages, the characteristics of this magic post. Và chúng ta sẽ nhắc lại về cái cấu tạo đặc biệt của cái phần post này. Magic post has a very strong connection. Cái phần Magic post này sẽ tạo thành một cái kết nối rất là vững chắc. It has both external and internal connection, so we call it the double connection. Nó có gồm cả kết nối trong và kết nối ngoài, hay chúng tôi gọi là kết nối đôi. This double connection is achieved by something called the Faro effect. Cái kết nối đôi này thì tạo thành cái hiệu ứng Faro. And this Faro effect will give us the prevention of fracture and the prevention of tearing of the implant fixture, the body. Cái hiệu ứng Faro này thì nó sẽ ngăn ngừa gãy trụ phục hình và sẽ làm ngăn ngừa các cái lực xé tác động lên implant. So what is this double connection though? Vậy thì cái kết nối đôi thì bản chất nó là như thế nào? Actually, this concept is not a new concept. Thực ra cái hiệu ứng Faro này nó không phải cái khái niệm gì mới cả. This is what we have learned and what we have used in just restorative dentistry. Chúng ta đã biết đến và cái khái niệm này ở trong cái nha khoa phục hồi rồi. So sometimes when we treat the defected tooth with endodontic treatment, khi mà chúng ta phục hình một cái răng mà đã được điều trị tủy, we often make the post-core crown. Thì chúng ta thường làm cái cùi chốt và chốt. But we know that when we make this post-core crown, chúng ta biết rằng khi chúng ta làm cái cùi chốt này, we learned that it is much more advantageous for us to form something called a ferrule here. Và khi với một cái răng mất chất rất là nhiều thì chúng ta biết rằng nếu mà muốn phục hồi được một cái răng tốt thì chúng ta phải tạo được cái hiệu ứng Faro effect ở trên cái phần chân răng còn lại. As you can see from the picture, without the ferrule, the post-core crown will cause a wedging effect. Thì ở hình bên trái là cái răng mà không có cái hiệu ứng Faro, nghĩa là cái phần cuối răng còn lại thì nó không đủ, nó không cao trên 2 mm so với cả cái phần chân răng, thì nó sẽ không có cái hiệu ứng Faro effect, thì nó sẽ bị chịu cái lực trên. Especially when lateral force is exerted. Đặc biệt là khi răng phải chịu các cái lực sang bên. But if we have the 2 mm high ferrule, nhưng mà với những cái phần chân răng còn lại mà có cái phần mô ở trên đường hoàn tất còn 2 mm, the crown, the post-core crown will have both the inner and outer connection. Thì cái phần cùi chốt nó sẽ bám ở trên cái chân răng thật bằng cả cái kết nối, bằng cả cái kết dính ở bên trong và bên ngoài. And we can decrease the chance of the fracture of the post or the crown.
thì cái nguy cơ gãy vỡ phục hình là sẽ được giảm thiểu đáng kể. So we mimicked, the magic post mimic the shape of 2mm ferrule with the post-core crown. Cái cấu tạo của cái phần magic post ở magic core thì là sao chép lại cái ferrule effect này, cái phần 2mm chiều cao này. So actually this is what it looked like. Đây thì cái hình ảnh về thực tế của cái hình của magic post này. The ferrule effect of the magic post is like the dual crown of the post-core crown. Cái phần post ở magic core thì giống hệt với cái phần cùi của cái phần cùi chốt đúc ấy, cái phần chốt đúc sẵn. So this type of crown, the special type of crown that we have, magic crown. Và cái phần phục hình ở trên magic post này thì đây là cái loại magic crown. So it's going to have the same inner outer double connection as the dual crown of the post and core. Cái phần magic crown của chúng tôi thì có cả cái kết nối trong và kết nối ngoài giống như ở cái cùi chốt đúc sẵn. And the post hole and this bevel, we mimicked up here of the magic post. Và cái phần măng chốt ở đây và cái phần đường hoàn tất ở ngoài thì có cái đường vát thì ở trên cái phần magic post của chúng tôi cũng có cái cấu tạo giống hệt như vậy. So I just want to emphasize that because this magic core looks very different from other implants. Do vậy thì tuy là cái implant của chúng tôi thì nhìn rất là khác so với cả các implant của các hãng khác. A lot of dentists kind of what do you say? A lot of dentists feel too different, not to appeal to it. Và rất nhiều nha sĩ cảm thấy là cái cấu tạo implant này thì nó rất là lạ. But actually, if you think about it, all these three parts, magic post, magic cuff, and the magic fin threads, all three parts are actually all the concepts that we have already known in the dentistry for a long time. Mà thực tế thì cái cấu tạo 3 phần của magic core là cả phần post, phần cuff và cái phần trụ implant dưới cùng thì cấu tạo của nó tương tự như các cái như ở trên răng và chúng ta đã học ở trong nha khoa từ lâu rồi. So actually, all the principles and the concepts, the science behind all these three parts are not too new. Everything has been proven. Do đó thì tất cả cái phần cấu tạo, những cái thiết kế của magic core thì không phải là cái gì quá mới mà là đều là những cái điều mà đã được chứng minh bởi khoa học hết rồi ạ. So let me continue with the strong connection of the magic post. Chúng ta sẽ tiếp tục nói về cái kết nối rất là vững chắc của magic core. So I talked about how it has both internal and external connection, the magic connection. Vậy thì cái cấu tạo cụ thể của cái kết nối trong và kết nối ngoài như thế nào? How it has one piece integrated body, fixture body. Cái phần thân của implant thì là cái implant một khối. And now I want to continue with the dislodging, how we prevent the dislodging of the prosthesis. Thì cái cấu tạo này giúp ngăn ngừa lỏng phục hình như thế nào? We have the internal part almost as long as 5 mm. Cái phần kết nối trong của chúng tôi là cao khoảng 5 mm. And the outside part is 2 mm, the height. Còn phần bên kết nối ngoài thì cao khoảng 2 mm. That much of the retention, cái mức độ lưu giữ như thế này, will give us preventing the rotation, sẽ giúp ngăn ngừa, giúp chống xoay phục hình. It's going to increase the range of the cementation. Sẽ giúp tăng cái chiều cao để gắn dính xi măng. And also preventing the vertical dislodgement.
và cũng giúp ngăn ngừa cái lỏng phục hình theo chiều đứng. We know that with the conventional two-piece implants, Chúng ta biết rằng là với cái implant 2 khối bình thường, the height of the abutment has to be at least 4 millimeters thì cái chiều cao của abutment thì tối thiểu phải là 4 mm in order to prevent vertical dislodging. để ngăn ngừa cái lỏng phục hình theo chiều đứng. And dentists sometimes ask us, oh, your magic post is only 2 millimeters. Nhiều nha sĩ thì đặt ra câu hỏi rằng cái phần post của bạn chỉ cao 2 mm thôi. How are you going to prevent the vertical dislodgement? Thì làm sao để ngăn ngừa được cái lỏng theo chiều đứng? The answer is we made that range, that retention inside the implant. Câu trả lời là cái phần mà chống xoay đấy của chúng tôi, cái phần chống lỏng đấy của chúng tôi là được làm ở phía trong. So like I said, we have retention as long as 5 millimeters inside the connection. Tôi đã nói thì cái phần kết nối trong là cao 5 mm. That's how we prevent vertical dislodgement. Sẽ giúp là ngăn ngừa cái lỏng theo chiều đứng. And also, it's going to have more resistance to the lateral force. Đồng thời thì cái thiết kế kết nối của chúng tôi thì giúp ngăn cả các cái lực sang bên nữa. Because of this unique shape, do cái hình dạng đặc biệt, then it becomes the prevention of screw loosening. Giúp chống lỏng vít. Because no lateral force is directly exerted to the screw. Do là cái thiết kế này đã là ngăn các cái lực theo chiều đứng, theo cái lực sang bên ấy, nó truyền thẳng qua vít, nó không truyền thẳng qua vít được thì nó sẽ không gây lỏng vít. And also, like I have said, the ferrule effect is going to prevent the wedging effect. Và cái hiệu ứng ferro ở trong cái thiết kế của chúng tôi sẽ ngăn cái hiệu ứng trên. So we almost never see fixture fracture. Do đó thì chúng ta không bao giờ gặp cái tình trạng là gãy implant ở trên Magic Core. Or the screw fracture for that matter. Hoặc là lỏng vít, không bao giờ gặp. So I talked about the advantages of the Magic Post. Như vậy là tôi đã nói về các cái ưu điểm của phần Magic Post rồi. And how we achieve that strong connection of the Magic Post. Thì làm cách nào để chúng tôi có được cái kết nối vững chắc như thế ở phần Magic Post? And now I want to talk about why is the design of Magic Post to look like that. Bây giờ tôi sẽ giải thích tại sao là cái thiết kế Magic Post của chúng tôi lại như thế này. It's because of this. Để giải thích nguyên nhân ở trên slide ạ. We thought about, we want to make implant prosthetic very easy. Tôi muốn là cái phục hình trên implant phải thật dễ dàng để thực hiện. Then what are the criteria? What are the points that we need to think about for the easy prosthetics? Thì để muốn làm phục hình dễ thì chúng ta phải nghĩ đến cái điểm nào? First off, we know that the post should be more than 4 millimeters to prevent vertical dislodgement. Đầu tiên thì là cái chiều cao implant thì chiều cao của phần abutment phải lớn hơn 4 mm để ngăn cái lỏng theo chiều đứng. But we want an abutment shape that does not require milling every time we use. Nhưng mà chúng tôi cũng muốn là cái thiết kế của phần abutment là không phải là chúng ta cứ phải mài bỏ hay là phải tiện là mỗi lần chúng ta phải sử dụng. Also, we want an abutment shape that will allow any shape of the prosthesis, any shape of crowns. Đồng thời cái phần thiết kế cái hình dạng của abutment thì là nó sẽ phải phù hợp với cả mọi loại phục hình. So mixing all these points together, that's how the CEO came up with the design of Magic Post.
Để đạt được tất cả các cái tiêu chí này thì chúng tôi đã thiết kế cái phần post như là chúng tôi hiện có. And the connection inside that is longer than 4 millimeters. Cái thiết kế, cái kết nối trong thì đã cao hơn là 4 mm. So in other words, this magic post will give us a connection that is more than 4 millimeters inside. Vậy cái phần post thì đã sẵn có cái kết nối trong mà cao hơn 4 mm rồi. And every time we make the prosthesis, we don't need to mill the abutment. Và khi mà chúng ta làm phục hình thì chúng ta không phải mài chỉnh cái phần post này. And this magic post will allow us to make any shape of the crown we want. Và cái hình dạng của phần post thì sẽ phù hợp với tất cả các cái hình dạng phục hình mà chúng tôi muốn. So this is also the changing location of fulcrum. Và trên cái hình này tôi sẽ minh họa về cái thay đổi vị trí của cái đòn bẩy. This is a continuous part with the lateral force that I was talking about. Và khi răng chịu cái lực sang bên như là chúng ta vẫn nói từ nãy đến giờ. As you can see, when you place a bone level implant, this is the bone level, the first line. Cái hình bên phải nhất thì là cái implant ngang xương. And the second line, this one is the tissue level. Cái hình ở giữa tương đương với cái phần đường kẻ ngang thứ hai là implant ngang mô. And of course, the occlusal surface. Và cái đường kẻ ngang trên cùng là cái bề mặt nhai. So if we actually think about it, for the bone level, the fulcrum, the location of fulcrum is here at the bone level. Thì với cái implant ngang xương thì cái điểm tựa của lực thì là của lực nhai sang bên nó sẽ điểm đặt của lực sẽ ở ngang cái vị trí vít. And for the tissue level, it is at the tissue level. Và ở cái implant ngang mô mềm thì cái điểm tựa đặt của lực thì sẽ ngang mức mô mềm. And for magic core, because it is over the tissue level. Còn với cái implant magic core là hình ở bên trái thì là vì là cái implant của chúng ta là nó được đặt nhô cao hơn là phần mô mềm. The location of fulcrum will be over the tissue level. Thì cái điểm đặt của lực thì nó sẽ cao hơn là cái phần mô mềm. This is especially important when we think about the lateral force. Thì cái điểm đặt của lực này thì nó rất là quan trọng khi chúng ta xem xét đến cái lực sang bên. Because we know that dental implants are most vulnerable, the weakest to the lateral force. Vì là implant thì bị nhạy cảm nhất, tức là kém chịu được nhất với cả các cái lực sang bên. And if we imagine that lateral force was exerted on each of the implants, nếu chúng ta tưởng tượng là có một cái lực sang bên này tác động lên từng implant, then because of the fulcrum location, we are going to have different length of the lever arm. Thì với cái điểm đặt lực khác nhau như thế này thì chúng ta sẽ có cái cánh tay đòn của lực sẽ khác nhau. The longer the lever arm is, the more lateral force that is exerted to the fixture. And thì cái cánh tay đòn này càng dài thì cái lực tác động lên implant càng mạnh. That is why for the bone level implants, we often see screw fracture or the fixture fracture or the tearing. Do đó là với cái implant ngang xương chúng ta sẽ hay gặp các cái trường hợp mà gãy implant hoặc là gãy vít hoặc là lỏng vít. And of course, the micro movement and the micro gap will happen at this point. Và cái implant ngang xương này sẽ bị các cái vi chuyển động và các cái vi kẽ ở ngang cái phần kết nối giữa implant và ở bất ổn. Which could result in peri-implantitis in the future. Và có thể dẫn tới tình trạng viêm quanh implant ở tương lai. So that is why this is another advantage of the magic core, I want to say, because we changed the location of fulcrum. Và với magic core thì chúng ta đã đẩy cái điểm đặt lực lên cao và cái cánh tay đòn nó sẽ ngắn nhất.
So we can use a lot smaller size screw. Do đó mà chúng ta có thể sử dụng cái vít kích thước nhỏ hơn. And up until now, I introduced about the characteristics, the principles of the magic post. Từ đầu đến giờ thì chúng tôi đã nói về cái thiết kế của phần post. And like I said, now I want to talk about the prosthetic lineups that we have for the magic word. Và bây giờ là chúng ta sẽ chuyển sang cái phần cái quy trình làm phụ hình. So first off, I want to talk about closing screw or the healing cap. Ở phần 2 thì tôi sẽ nói về cái vít đậy, closing screw và cái phần nắp bình thường. So we place a magic core. Sau khi chúng ta cấy implant magic core. And this much of 2mm magic post is exposed above the tissue. Cái phần post này sẽ ở phần trên lợi 2mm. What do we use? Và chúng ta sẽ làm gì tiếp? We have two choices. Chúng ta có hai lựa chọn. First one is closing screw that connects like this. Một là chúng ta sẽ che cái implant này lại bằng cái closing screw. Like this. Như thế này. So it doesn't cover the magic post. Thì cái vít này nó không che phủ cái phần post. On the other hand, the healing cap looks like this. Cái lựa chọn thứ hai là sử dụng nắp liền thương thì trông nó như thế này. So it covers the magic post part. Thì cái phần healing cap này nó sẽ che phủ cái phần post. So let me tell you the characteristics. Before that, I want to talk about. I just want to introduce other things. So after closing screw and the healing cap. Và sau khi nói về cái phần closing screw và healing cap này, we can use the impression coping such as this. Thì chúng ta có thể lấy dấu bằng lấy dấu coping. And then finally we're going to put the crown on it. Sau đó thì chúng ta sẽ làm phụ hình. So first off, I want to talk about the closing screw and the healing cap. Trước hết thì tôi sẽ nói kỹ hơn về cái phần closing screw và healing cap trước. Here's the lineups of the closing screw. Đây là có hai loại closing screw như này. First thing, what is important for the magic core prosthetic is the diameter of the magic post. Đầu tiên thì một điểm rất quan trọng là cái đường kính của phần post. Okay, let me show you the picture first. Here, okay, without this picture. Right here is the diameter of the magic post. Cái đường kính của phần post thì sẽ được đo vị trí này. This will be the diameter of fixture. Còn vị trí này thì là đường kính của implant. Diameter of fixture comes in a various range. Cái đường kính của implant thì có rất nhiều kích thước khác nhau. For the magic core minis, we have 3.0, 3.5 fixture diameter. Loại mini thì sẽ có đường kính 3.0, 3.5. For those, the post diameter is 4.0. Trường hợp đó thì đường kính của phần post thì sẽ là 4.0. And for the magic core fixture diameter, 4.0 to 4.5. Còn với implant đường kính 4.0 và 4.5, the magic post diameter is 4.5. Thì đường kính của phần post sẽ là 4.5. Fixture diameter 5.0, 5.5, 6.0, 6.5. Với implant đường kính 5.0, 5.5, 6.0, 6.5. The post diameter is 5.5. Thì đường kính của phần post sẽ là 5.5. So post diameter, we only have 3 variations. Như vậy thì cái phần post sẽ có 3 loại đường kính thôi ạ.
4.0, 4.5, and 5.5. 4.0, 4.5 và 5.5. Oh, Dr. Mike, another request for your voice raise, please. Okay. Sorry. It's okay. So let me go back. Oh, I'm going backwards. Oh. This is according to the post diameter. Như vậy thì với cái tương ứng với cả cái đường kính của phần post, we have two types of closing screw: 4.0, 5.5, 4.5, 5.5 we interchangeable. Thì chúng tôi có hai loại closing screw khác nhau, là một loại bên trái màu xanh là cho đường kính 4.0 và loại thứ hai là đường ngược cản cho đường kính 4.5 và 5.5. So that is the lineups that we have. Vâng, đấy là về cái closing screw. And the healing cap, like it looks on the picture, healing cap circles and circles, it covers the post part. Thì cái phần healing cap này nó có cái phần mũ nó trùm ra ngoài phần post. And the healing cap comes in three different sizes: 4.5, 5.5. Và phần này thì sẽ cái phần healing cap thì sẽ có ba loại đường kính là 4.0, 4.5 và 5.5. And then let me show you when to use what. Và khi nào thì chúng ta lựa chọn một trong hai loại này ạ? Sorry. First off, we have a closing screw. Với cả vít closing screw, we can use it for when we have the gingival margin is a supra or even gingival margin. Thì chúng ta sử dụng loại này khi mà cái implant của chúng ta thì nó ở trên lợi hoặc là ở ngang lợi. So it means that when we have when we expose the 2 millimeters of the magic post, whole 2 millimeters. Nghĩa là toàn bộ cái chiều cao 2 mm của phần post thì đều là bộc lộ ở trong miệng. Also, we can use when the occlusal clearance is not enough. Chúng ta cũng có thể sử dụng cái vít này khi mà cái chiều cao phục hình nó chưa đủ. And of course, when we place the magic core in the anterior region, we can use closing screws to secure the maximum aesthetic result. Và chúng ta có thể sử dụng cái vít này ở cái vùng răng trước để đảm bảo được cái phần mô mềm là tối đa. And secondly, the healing cap. Right now, I was told that as for right now, we do not have healing caps in Vietnam, but shortly we're going to have it in Vietnam later. Loại thứ hai là healing cap thì có một thì là hiện tại thì là chúng tôi chưa có cái cung cấp cái sản phẩm này ở Việt Nam. Tuy nhiên thì rất là thời gian rất ngắn sắp tới thôi thì chúng tôi sẽ chuyển cái phần này từ Việt Nam. So I want to talk about the characteristics of the healing cap as well, because we are going to have it in Vietnam later. Do đó là tôi vẫn sẽ nói về các cái ưu điểm của phần healing cap này. Unlike the closing screw, we recommend using the healing cap when the gingival margin is subgingival, that is more than 1 millimeters. Thì chúng tôi khuyên sử dụng cái healing cap này khi mà cái đường hoàn tất của phần post thì nó ở dưới lợi hơn 1 mm. Meaning that we placed our magic core and we did not expose all 2 millimeters of the magic post. Khi đó thì cái phần 2 mm của phần post thì nó không hoàn toàn bộc lộ ở trên miệng. And or the extraction socket is very wide. Và chúng ta cũng sử dụng nó trong cái trường hợp mà khi ở trên cái huyệt ổ răng cấy tức thì mà cái phần huyệt ổ răng thì quá rộng. And this healing cap comes in two different heights, short type and long type. Thì phần healing cap này nó có hai loại, là một là thấp và một loại là cao. So sometimes it can work as a protection cap
for the fixture so that we can have relief on the fixture. Thì nó nhiều khi nó có tác dụng là bảo vệ cho cái phần trụ phục hình ở bên dưới, trụ implant ở bên dưới. So what is the main difference between the closing screw and the healing cap? Vậy thì điểm khác biệt lớn nhất giữa phần cái vít và cái nút bình thường là như thế nào? It's if this part covers the post or not. Thì cái healing cap này nó che phủ toàn bộ cái phần post. So because the healing cap covers the post part, we can use it as a gingival retraction, gingival trimming, the margin trimming. Thì nó giúp tạo hình cái đường viền lợi. So let me show you the picture. Làm hình minh họa. So when we place the magic core, we have a gingival overgrowth, so we kind of covered the magic post. Khi mà chúng ta cái ảnh đầu tiên thì chỉ sử dụng cái vít thôi thì cái phần lợi ở bệnh nhân này rất dày nên là nó đã che phủ lên hết cái phần post rồi ạ. So especially on the proximal sides. Nhất là ở cái phía các cái phần ở phía bên ạ. So to trim that soft tissue shape, we connected the healing cap. Do vậy thì để chỉnh lại cái đường viền lợi ở chỗ này thì chúng tôi đã lắp cái healing cap. And you see that the margin around the magic post is now kind of trimmed, a little retracted. Thì cái phần đường viền lợi nó đã được chỉnh lại và chúng ta có thể nhìn thấy rõ cái đường hoàn tất của phần post ở đây. We let the patients wear the healing cap for like a few days. Và bệnh nhân chỉ phải phải lắp cái healing cap này chỉ vài ngày thôi ạ. And we can have this trimmed soft tissue. Và cái phần đường viền lợi thì nó có thể được như thế này. And in this particular case, we use a temporary crown after this. Ở trong cái trường hợp này thì chúng tôi đã sử dụng cái chụp tạm. So we see that after removing the temporary crown, the gingival margin is even more shaped, trimmed. Và sau khi tháo cái vùng tạm ra thì các bạn thấy cái đường viền lợi thì nó còn tốt hơn. So and then after that we place the final prosthesis. Sau đó thì chúng tôi mới lắp phục hình sau cùng. So this is the purpose, the advantages that we can have with the healing cap. We can maximize the Pharaoh effect because it covers the magic post and the gingival contouring. Như vậy thì cái ưu điểm vượt trội của cái healing cap là thứ nhất là sẽ tối đa cái hiệu ứng Pharaoh effect và cái thứ hai là sẽ giúp tạo hình lại đợi. So that's what you do right after the surgery. Choose closing screw or the healing cap. Như vậy thì ngay sau khi cấy implant thì chúng ta sẽ lựa chọn một trong hai là closing screw và healing cap. And now I want to talk about the impression. Và ở phần thứ ba chúng ta sẽ nói về cái kỹ thuật lấy dấu. Of course, impression can be taken in a conventional way or the digital impression with the intraoral scan. Thì chúng ta có thể lấy dấu theo hai kỹ thuật, là một là cái kỹ thuật truyền thống, hai là cái kỹ thuật lấy dấu kỹ thuật số. For the conventional type of impression, we have 3 different types of coping. Để lấy dấu theo cách thông thường thì chúng ta có 3 loại coping. For the digital impression for intraoral scan, you can use 2 different components. Để lấy dấu kỹ thuật số thì chúng ta sẽ có 2 lựa chọn khác nhau. Let me talk about the conventional impression copings first. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái cách thức lấy dấu thông thường. Like I said, we have 3 different types: transfer, pickup, or the plastic. Thì chúng ta có 3 loại cupping, là một là để lấy dấu khay đóng, hai là lấy dấu khay mở và loại thứ ba là cupping bằng nhựa. And they have different connection to the magic post. Và mỗi loại thì đều có kích thước khác nhau đối với cả cái phần lab analog. So the blue line suggests where they sit on. Cái phần chấm chấm màu xanh ở trên analog đây ạ, thì là cái phần để tiếp xúc giữa cái phần cupping và cái analog. So these two will sit on top of the magic post. Như vậy thì cái cupping khay đóng và khay hở sẽ nằm ngay ở trên cao hơn cái phần magic post. While the plastic coping will
cover the magic post like this. Còn phần coping nhựa thì nó sẽ che phủ hết cái phần post và cái nó sẽ đi xuống đến tận cái phần đường chấm chấm màu đỏ đấy ạ. So let me talk to you in detail then. Cụ thể như sau ạ? It comes in two different lengths, 4 or 8. Chiều cao của phần coping khay đóng này thì có hai loại, là một loại là 4mm và một loại là 8mm. And like I said, according to the magic post diameter, we have three different types, three different diameters. Và dựa trên cái đường kính của phần post thì cái phần coping khay đóng này cũng có 3 loại. Different color coded. Và được đánh dấu bởi màu sắc khác nhau. At least here in Korea, the transfer type coping is most widely used. Ở Hàn Quốc thì cái lấy dấu khay đóng này được sử dụng nhiều nhất. And impression is we use it with the closed tray, and of course, because it's coping, it's indirect impression and the fixture level impression we can take. Thì cái loại coping này sẽ sử dụng để trong kỹ thuật lấy dấu khay đóng, lấy dấu gián tiếp, và nó sẽ ngang với cả mức của implant. This is how it looks like. Đây là hình ảnh khi mà lắp cái coping này lên trên implant. So like I said, it sits on top of the magic post. Như vậy thì cái phần coping nó sẽ nằm ở trên đỉnh của cái phần post. And it's easy, you just connect it to the placed implant. Thì nó rất dễ sử dụng, bạn chỉ cần đặt cái phần coping này lên trên implant và bạn bít. You just take an impression by using light body and the hard body closed tray. Lấy dấu với kỹ thuật khay đóng với cả silicone lỏng và đặc. And then after the material has set, you just remove the impression. Sau khi chất lấy dấu đông cứng thì chúng ta sẽ tháo khay lấy dấu ra. You're going to disconnect the transfer coping from the mouth. Ta tháo cái phần coping ở trong miệng ra. Connect it to the LED analog. Lắp với cả phần analog. And according to this shape that is imprinted in the impression body. Và dựa trên cái hình dạng mà để lại ở trên cái phần khay lấy dấu, you're just going to carefully place that coping into the tray. Chúng ta đặt lại vị trí của cái coping đúng vị trí trên cái phần khay lấy dấu. Impression body. I'm sorry, not the tray. Okay. And then the second type is the pickup type impression coping. Loại coping thứ hai là cái coping để lấy dấu khay mở. Pickup type, of course, like everybody already knows, you have to work it in an open tray. Thì chúng ta sẽ sử dụng nó với cả khay lấy dấu mở. But the impression coping is more precise than the transfer coping. Thì sử dụng cái kỹ thuật lấy dấu khay mở thì sẽ chính xác hơn là khay đóng. They come in two different sizes, to 12 and 15 millimeters. Cái chiều cao của coping cũng có hai loại là 12mm và 15mm. That is actually the height of the screw. Thì thực tế đây là cái chiều cao của cái phần vít. Pickup type impression coping, we use it with the open tray. Of course, because it is coping type of coping, we do the indirect impression and also the fixture level impression. Và chúng ta sẽ sử dụng cái coping khay mở này với kỹ thuật lấy dấu khay mở và lấy dấu gián tiếp. And let me show you again. Đây là các bước kỹ thuật. This is how it sits on the magic post at the magic post top. Coping khay mở thì cũng nằm ở trên đỉnh của cái phần post. It's the same. We're going to connect the impression coping inside the mouth like this. Chúng ta cũng lắp cái phần coping khay mở này lên trên implant và vặn bít. And then we're going to use a open tray. Và sử dụng để lấy dấu khay mở. Use heavy and the light body. Sử dụng kết hợp cả silicone lỏng và đặc. Take an impression. Lấy dấu.
And we're going to unscrew the driver. Sau đó thì chúng ta sẽ tháo cái vít ra. Then the impression coping itself will be picked up in the impression body. Và chúng ta sẽ tháo khay lấy dấu ra thì cái phần coping này sẽ nằm ở trong phần được chôn ở trong phần khay lấy dấu. And you just connect the lab analog to the picked up impression coping like this. Và chúng ta sẽ lắp cái phần analog vào với phần coping này và vẫn vít. So obviously this is more precise. Như vậy thì cái kỹ thuật này nó sẽ chính xác hơn. But you have to have an open tray, so your tray will be one-time use. Nhưng mà chúng ta phải lấy dấu khay mở, do đó thì cái khay này, cái thìa lấy dấu này chúng ta chỉ sử dụng được một lần thôi. And thirdly is the plastic impression coping. Cái loại coping thứ ba là cái phần coping nhựa. Also 3 sizes as well. Cũng có 3 kích thước. And this one is made of plastic, so only single use. Vì nó làm bằng nhựa nên là cái coping này chỉ sử dụng một lần thôi ạ. It is relatively safe than the other two types of impression coping. Cái coping này thì sử dụng an toàn hơn là hai cái loại kia. Especially when the initial stability is weak. Đặc biệt là cái trong trường hợp mà độ ổn định sơ khởi của implant nó không được tốt lắm. Because this is a snap-on type, this does not use any screws. Vì nó chỉ được ấn vào thôi chứ không phải sử dụng vít gì cả. So that's why it's more safe than other two copings when the stability is weak. Do đó thì sử dụng nó thì sẽ an toàn hơn vì chúng ta chỉ cần ăn khớp vào rồi thôi mà không cần phải bạn vít gì cả. And also it makes less error than the screw type, and like I said, it is only for single use. Và nó sẽ ít sai số hơn là so với cả cái loại bạn vít, và như tôi nói rồi thì là chỉ được dùng một lần thôi. So it works with the closed tray, pick up impression, indirect impression, and also the fixture level. Thì cái coping này sử dụng với cả khay đóng, và khi mà tháo khay lấy dấu ra thì cái phần coping này nó nằm lại ở trên phần chất lấy dấu và sẽ sử dụng kỹ thuật lấy dấu gián tiếp. Let me show you again. Đây là hình minh họa. Like I said, this one covers the magic post top. Thì cái phần coping nhựa này nó sẽ che phủ toàn bộ cái phần post. So it sits on the prosthetic margin of the magic post. Do đó thì nó sẽ nằm ở trên cái phần đường hoàn tất. This one very easy. You just connect it inside the mouth. Rất là dễ sử dụng, chúng ta chỉ cần ấn nó ăn khớp với cả implant trên miệng. And just take an impression with the heavy and the light body. Lấy dấu với cả silicone lỏng và đặc. And when you remove the impression body, it's just going to be picked up in the impression itself. Thì khi mà chúng ta tháo khay lấy dấu ra thì cái coping này nó được chôn ở trong cái chất lấy dấu. And then you just connect the lab analog to it, and that's it. Và chúng ta chỉ cần lắp cái analog vào nữa là xong. But let me talk about lab analogs first. Bây giờ chúng ta sẽ nói về phần lab analog. Magic Core lab analogs are the copy of the shape of Magic Post. Thì cái phần analog này là phần bản sao của implant Magic Core. So it comes in 3 different sizes according to the diameter of Magic Post. Thì analog cũng có 3 loại đường kính giống như là đường kính của phần post. 4.0, 4.5 and 5.5. Đường kính 4.0, 4.5 và 5.5. Color coded. Và với các màu sắc khác nhau, như các bạn thấy là màu xanh là thường là cho đường kính 4.0, màu vàng cho 4.5 và màu bạc là cho 5.5. And then afterwards we're going to have digital impression. Đấy là 3 loại để lấy dấu thông thường rồi ạ. Bây giờ thì sẽ là các cái loại để lấy dấu kỹ thuật số. These are the prosthetic components that we can use for the intraoral scan. Thì chúng ta sẽ sử dụng các cái phụ kiện để dùng với cả máy scan trong miệng. First up, we have the Magic Core scan body. Đầu
tiên là có thể sử dụng Magic Core Scan Body. So you just connect it to the fixture and use the intraoral scanner. Thì chỉ cần kết nối cái Magic Scan Body này với cả implant trong miệng, sau đó thì scan bình thường. Then it's going to be like this. Thì kết quả sau scan sẽ như thế này. I believe it has libraries for the dentic guide. Thì cái phần này thì nó có sẵn ở trong cái thư viện của cái phần dentic guide. So we can use it. Có thể sử dụng nó ở trong phần mềm dentic guide. And the next one is the magic abutment. Loại thứ hai là để lấy dấu kỹ thuật số là Magic Abutment. Magic abutment is actually a type of abutment that we have. Thực ra nó là một loại abutment thôi ạ. Well, we can use it for intraoral scanner as well. Nhưng mà chúng ta có thể sử dụng cái abutment này để lấy dấu kỹ thuật số. After sandblasting, of course. Sau khi thổi cát. So this is what we do. We just connect the magic abutment, sandblasted it, and then just use the intraoral scan, and it's going to have the library in your computer or the lab computer. Thì các bước như sau ạ, chúng ta sẽ thổi cát cái abutment, sau đó thì kết nối nó ở trên miệng và lấy dấu bằng máy scan trong miệng. Sau đó thì chuyển các cái hình ảnh này đến lab. Here in Korea, more and more dentists are moving towards the digital dentistry. Hiện nay thì ở Hàn Quốc thì các cái nha sĩ đang có xu hướng chuyển dần sang nha khoa kỹ thuật số. And I think that personally, being digital is fabulous. If my fellow dentists here in Vietnam could just use the intraoral scan and send the data to Korea, then we can make the prosthesis in Korea too. Và tôi nghĩ rằng thì các bác sĩ ở Việt Nam thì cũng có thể là scan trong miệng và gửi cái kết quả này sang Hàn Quốc và chúng tôi có thể sản xuất phục hình cho các bạn. So anyway, those are two options that we have. Như vậy thì cái kỹ thuật số thì có hai lựa chọn như vậy. And like I said, at this point, I want to take 10-minute break before I go into actual components, the abutments that we have. Và bây giờ trước khi vào phần cuối cùng là phần phục hình ở trên Magic Core thì chúng ta sẽ có một cái nghỉ giải lao giữa giờ. So how about actually we start at 3:15? How's that? Okay. Vâng, thế thì chúng ta sẽ nghỉ giải lao khoảng 12 phút ạ, và chúng ta sẽ quay lại vào lúc 3 giờ 15 phút ạ. Cảm ơn các bác sĩ ạ. Okay, thank you. Cái xứ của Minh Thư là mình ghi sao bảo hành hay là cái xứ của Minh Thư sẽ bảo hành.
có lên uống điều bây giờ không có. Dạ không. Cái này nhỏ luôn hay là ngày mai? Thấy cái nó hết rồi việc mình. Cháu kế nhà trẻ đó, xã tôi là bà xã với Thanh vợ anh Tấn đó, bà xã tôi làm gắn đấy mà. Vì nhiều lúc trước tôi cũng có nhỏ một cây này. Chứ mình mũi một rồi, tại cái Moderna có thuốc, đợi rồi, giờ nó hút luôn này, bữa nay nó 8 tuần. Wow. Thấy chích ở chỗ Dương đó là lại hỏi nó nghe cái chú chưa có là cũ mới một cái điều. Có khi nó còn uống tột nữa. Mà chị ở tôi trên ngoài dốc kìa lúc đó ở nó cậu có thuốc chích chết quá, cuối cùng ở nó chích thuốc Trung Quốc kia. Chết quá thì chết. Chết quá thì chết. Chết thì sớm luôn á. Cái bạn bây giờ tôi đi làm ủng hộ cái ở sớm lao động á, chết cái bằng đi cấp cứu vô luôn, nó ghê luôn. Cấp cứu lao động mình dọa dễ thì cái lại đông quá ông lớn phải không đảm bảo. Hi, Dr. Mai, are you there? Okay. Okay. Dr. Mai, I think, I'm sorry, but maybe it's because of the mic issue. People keep saying that your voice is a little bit too low. Too low? Yeah. Too small, I mean. Okay. I will try to speak louder. Okay, thank you. Really sorry. It's okay. Xin lỗi các bác sĩ ạ, có một số bác sĩ thì đã phản hồi là em nói hơi nhỏ. Em sẽ khắc phục ở phần tiếp theo ạ. Okay, great.
So welcome back. I'm going to have the actual prostheses, actual crowns that we make, and the abutments that we use with it. And after that, we're going to have a Q&A session. Xin chào mừng các quý bác sĩ đã quay trở lại ạ. Bây giờ thì chúng tôi sẽ nói về các cái phục hình trên implant, các cái loại phục hình và các cái loại abutment ạ. Sau đó thì chúng ta sẽ đến cái phần trả lời câu hỏi ạ. So we placed the implants and we chose if we're going to use either closing screw or the healing cap. Sau khi cấy implant thì chúng ta đã lựa chọn là sử dụng cái closing screw hoặc là healing cap. And after that, we decided what kind of impression coping and what type of impression that we're going to take. Sau đó thì chúng ta đã lựa chọn cái phần coping lấy dấu và cái kỹ thuật lấy dấu để lấy And dấu. now, sorry. Okay. Finish. Okay. And now it is time to choose what kind of actual crown that we want to make. Sau đó thì chúng ta sẽ phải lựa chọn loại phục hình mà chúng ta muốn làm. And like I have briefly mentioned before, in magic board prosthetics, there are two types of crowns. Phục hình trên Magic Core thì có thể làm bằng hai cách. The first one is a magic crown and the other one is the hollow crown. Hoặc là chúng ta sẽ làm Magic Crown hoặc là chúng ta sẽ làm Hollow Crown. And the magic crown is a core crown, a crown that we do not use any additional abutments. Magic Crown thì chúng ta sẽ không sử dụng loại abutment nào cả. And the hollow crowns are the same type of crowns that we can think of for any other dental implants. It is the same. Còn Hollow Crown thì nó giống như các cái loại phục hình mà chúng ta làm trên các cái implant thông thường mà chúng ta vẫn làm hàng ngày đấy ạ. So for the magic crown, these are two types of components that we can use to make magic crown. Để chế tạo ra một cái Magic Crown thì chúng ta có thể sử dụng một trong hai loại phụ kiện. UCLA cap or the UCLA cylinder, respectively cement type or the screw type. Có thể sử dụng cái loại Magic Cap hoặc là Magic Cylinder thuộc vào cái loại kết nối mà mình muốn là gắn xi măng hay là bắt vít. And for the hollow crowns, we have a wide range of abutments that we can use. Với Hollow Crown thì chúng ta sẽ sử dụng các loại abutment khác nhau. Let me walk you through. First, the magic crown. Đầu tiên là nói về Magic Crown. It looks like this. Nó trông như thế này. Like I said, we do not use any additional abutments. Chúng ta không cần sử dụng thêm abutment. It's a core crown. Đó là một cái trục một khối. And because we use a UCLA type of components, we make these crowns through casting method. Thì cái trục này được chế tạo bằng cách đúc ra. So these magic crowns will be the PFM type. Do đó là cái trục phục hình, cái loại phục hình này là phục hình xứ kim loại. And according to the retention type, we have screw retained or the cement retained. Thì chúng ta có thể chế tạo cả hai loại kết nối là phục hình bắt vít và phục hình gắn xi măng. Let me talk to you about screw retained type first. Đầu tiên là chúng ta sẽ nói về cái phục hình bắt vít trước. We don't, like I said, we don't have a additional abutments. The crown itself is just directly connected to the fixture. Cái loại phục hình bắt vít Magic Crown này thì sẽ không cần sử dụng abutment mà chúng ta sẽ vặn trực tiếp cái phục hình vào implant. So it has better resistance to the lateral force. Do đó thì nó sẽ kháng lại các cái lực sang bên tốt hơn. Then of course it's going to prevent the micro movement and the screw loosening. Và nó sẽ giúp ngăn các cái vi chuyển động và ngăn ngừa lỏng vít.
And like I explained in the previous part, the screws for the magic core are very little. It's a mini screw, it's small. Như tôi đã nói ở phần trước thì cái phần vít cho Magic Core thì nó rất là nhỏ. So the screwing torque will be only 20 Newton centimeters. Do đó là chúng ta chỉ vặn với cả lực 20 Newton trên cm thôi ạ. And we highly recommend performing a screw retightening after 1 or 2 weeks. Và chúng tôi khuyên one month, I'm so sorry, 1 month. Và chúng tôi khuyến cáo là nên vặn lại vít sau khoảng 1 tháng. And with this type of component, the UCLA cylinder, we can also make customize the abutment and fabricate a hollow crown on top of that. Chúng tôi để chế tạo cái trụ phục hình này thì chúng ta sẽ sử dụng cái Magic Cylinder. Và với cái cylinder này thì chúng ta có thể làm cả một cái abutment cá nhân hóa nữa. Like I said, because we don't have any additional abutments, so we can make various shapes and types of crowns. Và vì không sử dụng nữa abutment ngoài nên là chúng ta có thể tạo cái phục hình với rất nhiều hình dạng khác nhau. Even long crown and low crown or even angled, and with that we can also only make the abutment and the hollow crown on top of it too. Chúng ta có thể tạo được cái phục hình rất là cao hoặc là rất là thấp hoặc là phục hình gập góc. Và trong cái trường hợp phục hình cần gập góc ý, thì chúng ta có thể phải chế tạo thêm cái abutment cá nhân hóa. Sau đó thì sẽ làm một cái trục bọc ra bên ngoài cái abutment này. And if we think about the cemented type magic crown, về cái phục hình magic crown gắn xi măng, it is the same. We can make the customized abutment and then make a hollow crown on top of it. Cũng tương tự như vậy thì chúng ta có thể làm một cái abutment ở trên cái abutment, sau đó thì làm một cái phục hình ra ngoài. Also, any crown shape we can make. Hoặc là có thể làm luôn phục hình với các cái hình dạng khác nhau. More importantly, for the cemented type, we can make the crown when the crown height space is very, very low. Thì với cái loại bắt vít này thì chúng ta có thể làm phục hình trong cái trường hợp khoảng phục hình rất là nhỏ. As low as 1.5 millimeters. Có thể là cái khoảng phục hình có thể chỉ khoảng 1,5 mm thôi. And this is actually a huge advantage for both the cemented and screw retained magic crowns. Thì đây là cái ưu điểm của cái phục hình bắt vít này. But in the phục hình gắn xi măng này. But in the extreme case, cemented type magic crowns they require lower crown height space. Thì với cái phục hình gắn xi măng thì nó sẽ yêu cầu cái chiều cao phục hình nó thấp hơn rất nhiều so với cả cái phục hình bắt vít. This is because obviously for cemented type magic crown we do not need extra space for the screw tightening and screw hole filling. Nguyên nhân là vì sao? Vì ở cái loại phục hình bắt vít này chúng ta sẽ không cần phải có cái khoảng để bắt vít và cái phần chất gắn để che phủ cái phần vít này. So I'm going to show you the case later, but remember, in the extreme case with very, very low crown height space, the magic crown cemented type can be your answer. Do đó thì hãy nhớ rằng là trong những cái trường hợp là rất khó khi mà chiều cao phục hình thấp thì chúng ta hãy làm loại magic crown và gắn xi măng. So let's see. This is the components that we have: a magic UCLA cylinder, magic UCLA cap. Đây là hai cái loại phụ kiện để làm magic crown, là magic cylinder và magic cap. And they sit on the prosthetic margin like this. Và nó sẽ khớp với cả cái phần đường hoàn tất của magic core. And the cylinder is for the screw retained type magic crown. Cap is for the cement retained type magic crown.
Thì Với cái phần Diệu nó cylinder xin là cái tài để khoản của làm cái phục hình bắt vít, và cái phần magic cap là để phục hình gắn xích. MB á. And now the magic UCLA cap, you know this part, the inner connection part. Thì cái phần nó cho cái bác tài sĩ khoản Bay số đang đẹp chỉ đó. đấy ạ, thì là cái phần mà nó sẽ làm kết nối trong. This one is right now we revised it, and now this part is even longer now. Thì chúng tôi đã có cải tiến một chút, và cái phần để tăng cái cường cái kết nối trong này bây giờ thì đã dài hơn rồi. So we have more cementation area and better retention now. Thì cái do đó thì cái phần tiếp xúc với cả xi măng để kết nối thì nó đã lớn hơn rồi và sẽ giữ ổn định cho cái phục hình hơn. And this is the actual picture that we have. Đây là cái hình ảnh chụp từ dưới lên của cái phần cylinder và phần cáp. So both of them comes in a hex and non-hex. Cả hai loại thì đều có loại hex hoặc loại non-hex. So let me talk to you in detail for the screw type. Với để cái phần cylinder để làm phục hình bắt vít. Like I said, they come in a 3 different post diameter. Tương tự như các phụ kiện khác thì nó cũng có gồm 3 loại theo cái đường kính của phần post là 4.0, 4.5 và 5.5. Each of them hex and non-hex. Đều có loại hex và loại non-hex. So in this particular case, one of them was made with the hex and the other one was with the non-hex. Trong cái trường hợp lâm sàng này thì là một cái trục thì chúng tôi làm bằng cái loại hex và một loại thì là không hex. Because of the insertion path. Đó là do cái hướng phục hình. So according to the placement direction of adjacent implants, we can choose freely between the hex and non-hex. Dựa trên cái hướng của implant chúng ta cấy ghép, nhưng mà chúng ta sẽ chọn linh hoạt giữa hex và non-hex. There's another example. Actually, this one is 4 unit splint. That's why we use the all non-hex, and one of them is a fontic. Cái hình bên phải thì là một cái cầu, vì nó là tận 4 răng nên là chúng tôi lựa chọn sử dụng cái non-hex và một cái phần nhịp cầu. So, like I keep saying, that is the part that connects, that sits right on top of the magic post, so we don't have any additional abutments. Như tôi đã nói thì cái phần dưới của cái phần bệ này thì sẽ khớp với cả phần đường hoàn tất của magic core mà không cần sử dụng cái abutment nào. So we just connect this unit, the whole unit to the fixture itself, like that. Như vậy thì chúng ta chỉ kết nối luôn cái phần phục hình này lên trên implant như thế này. Like I said, it seems like this margin, the gingival margin, has been trimmed with the healing cap and probably the temporary crown in between. Cái hình bên trái thì chúng ta thấy cái đường hoàn tất rất là rõ ràng, thì có thể là nó đã được bộc lộ bởi cái phần healing cap và có thể là cả phục hình tạm nữa. And then we place the magic crown unit and then just fill the screw holes. Và chúng ta sẽ lắp phục hình lên và vặn vít và sẽ lấp cái lỗ của cái vít lại bằng chất gắn. But like I said, when we first deliver it, we recommend having it with filling the holes with the temporary cement. Do giống lúc nãy chúng tôi khuyến cáo là sẽ vặn lại vít sau 1 tháng ấy ạ. Do đó là khi mà chúng ta vừa mới gắn phục hình thì chỉ nên gắn che phủ cái lỗ này bằng chất gắn tạm thôi. And recall the patient about 1 month later and retighten the screw. Sau 1 tháng thì là sẽ vặn chặt lại cái vít. Screwing force is always between 15 to 20 Newton centimeters. Và lực vặn vít thì chỉ từ 15 đến 20 Newton thôi. We don't need to screw it tighter than that because it is mini screw and everything. Và vì nó là cái vít rất là nhỏ nên là chúng ta không cần phải sử dụng cái lực nhiều hơn. And at this point, I kind of want to talk about how beautiful the soft tissue looks like around the implant. Các bạn có thấy là ở bên hình bên trái ạ, thì cái phần đường viền lợi nó rất là đẹp không ạ?
this will be actually the same condition of the soft tissue when you unscrew this final prosthesis, even like 1-2 years later. Và cái điều biệt lợi thì nó sẽ vẫn giữ được đẹp như thế này, kể cả khi bạn nếu mà có phải tháo phục hình ra 1 hoặc 2 năm sau. Like I said, because of the unique design of the implant itself, we guarantee the healthy soft tissue around the implant, and that will be very helpful for patients to manage and maintain their soft tissue health. Do nguyên nhân là vì là chúng tôi đã đảm bảo rằng với cái thiết kế của implant Magic Core thì nó sẽ tạo thành cái đảm bảo cái độ khỏe mạnh của cái phần mô mềm quanh implant được như thế này, và bệnh nhân thì cũng sẽ rất là dễ dàng để vệ sinh và duy trì được cái phần lợi khỏe mạnh như thế này. And actually, let's go to the cement retained Magic Crown. Và cái phụ kiện thứ hai là Magic Cap này để có thể đúc ra cái phục hình gắn xi măng. We use Magic UCLA cap for that. Sử dụng Magic UCLA cap. Connection is the same as Magic UCLA cylinder. It sits at the prosthetic margin like this. Cái phần cap này thì cũng tương tự như phần cylinder, là nó sẽ che phủ toàn bộ cái phần post và nó sẽ nằm ở trên cái phần đường hoàn tất của phần post. It is the same. It comes in 3 different Magic post diameter. Nó cũng có 3 loại đường kính tương tự như là các cái phụ kiện khác. Hex and non-hex, like this picture, one of them hex and the other one non-hex. Cũng có loại hex và loại non-hex. Thì ở trên cái phục hình này thì ở bên phía bên phải là loại hex và bên trái là non-hex. And let me just show the picture. Đây là hình ảnh của phục hình. Like I said, Magic Crown cement retained type Magic Crown can be your answer, especially when the crown height space is extremely low. Đây là một ví dụ về cái trường hợp mà có thể sử dụng cái phục hình Magic Crown loại bắt vít cho trường hợp mà cái khoảng phục hình cực kỳ thấp. So this is an example we had. As you can see, because of the extrusion, it seems like it is almost impossible to make the crowns. Trường hợp này thì do hiện tượng trồi răng thì nhìn hình bên trái thì có vẻ như là chúng ta không có phân tí khoảng nào để làm phục hình cả. So this patient actually visited other clinics, and in the other clinic, she was told that she need to extract these 2 tooths and place implants for here, and here. Về thực ra thì bệnh nhân này đã đến một cái phòng khám khác và đã được tư vấn là bệnh nhân phải nhổ bỏ 2 cái răng sau cùng ở hàm trên hàm dưới đấy ạ, và sau đó thì sẽ cấy implant cấy 2 implant răng hàm trên và 3 implant răng hàm dưới. But the patient did not want to remove her healthy natural teeth. Bệnh nhân thì không muốn phải nhổ bỏ những cái răng khỏe mạnh của mình. So the treatment plan was just to remove that extruded coronal part of the teeth. Do đó cái kế hoạch điều trị của chúng tôi là chỉ là mài bớt cái phần chiều cao của răng thôi ạ, mài bớt 2 cái răng này thôi. And we were able to restore the occlusion with the cement retained type Magic Crown like this. Và chúng tôi đã có đủ khoảng để làm implant và cấy implant và làm phục hình bắt vít như này, và phục hình gắn xi măng như này. Of course, we treated her this extruded teeth with the endo treatment first, and then did the crown on top of these as well. Với những cái răng hàm lớn này thì chúng tôi đã chữa tủy và sẽ làm lại chụp để chỉnh lại cái chiều cao của thân răng. But as the patient wanted, she could preserve all her natural teeth. We did not extract any natural teeth. Như vậy thì chúng tôi đã giữ lại được răng cho bệnh nhân mà không phải nhổ bỏ. So she was very happy with the result. Bệnh nhân rất là vui về cái kết quả này. And now I want to talk about how to actually make the Magic Crown then. Đây là các cái bước để làm Magic Crown.
For other hollow type crowns, which we use with the abutments, với những cái trục và hollow crown, you are already so used to it. I don't need to talk about how to make the crowns, but this is kind of unique. So thì với cái hollow crown thì các bạn đã quá quen thuộc và làm trong các cái thực hành hàng ngày rồi. Do đó thì tôi cũng không muốn nói nhiều nhưng mà cái phần magic crown này thì rất là đặc biệt, do đó thì chúng tôi sẽ dành nhiều thời gian để nói về nó hơn. So actually this is 26 and 27. Đây là trường hợp cái implant răng 26 và 27. And then again, we trimmed the soft tissue shape with the healing cap like this. Thì chúng tôi đã tạo hình lại cái được quyền lợi bằng healing cap. And we used a short transfer coping. Sử dụng cái coping khay đóng và loại ngắn. Well, we connected the short transfer coping intraorally. Lắp cái coping khay đóng ở trên miệng. We took the impression with the light body and the heavy body. Lấy dấu sử dụng cả silicone lỏng và đặc. And then we disconnected this impression coping and connected impression coping to the lab analog like this. Sau đó chúng tôi tháo cái phần coping ra khỏi implant và khớp nó với cả cái lab analog. We place the lab analogs into the impression body like this. Sau đó thì kết nối hai phần lại với nhau và lắp nó lại trở lại trên thìa lấy dấu. We poured the stone and made the model. Đổ mẫu. And then just disconnected this transfer coping from the study model. Sau đó thì mình tháo bỏ cái phần coping ở trên dấu. And now we connected the Magic UCLA cylinder. Và kết nối cái phần Magic cylinder lên trên implant. And according to the crown height space, we removed the plastic part. Thì dựa trên cái khoảng phục hình mà chúng ta sẽ điều chỉnh cái độ cao của cái phần nhựa. And at this point in the laboratory, they can do the just conventional wax up on it. Thì ở xưởng thì các cái kỹ thuật viên có thể sẽ tạo hình sáp. But in this particular case, the lab decided to use a CAD/CAM program to have milled wax up. Nhưng mà với cái trường hợp bệnh nhân này thì ở xưởng thì đã quyết định là chế tạo nó theo cái phương thức là kỹ thuật số, thì đã quét cái mẫu hàm, sau đó thì là cắt ra tiện ra cái phần và phục hình bằng sáp. And with the wax up, they made the sprue. Với cái phần sáp này thì họ đã đúc ra được cái phục hình. And with this, they did the casting, so now they have the metal core of the PFM. Thì sau khi họ đã đúc ra được cái phần sườn của phục hình. And this is a extra step that one of our instructors, one of our doctors always use. Đây là một cái bước mà một cái nhà hướng dẫn của học viện của chúng tôi đã sử dụng là sẽ thử cái sườn này ở trên miệng. She always does this metal checkup. Và cô ấy luôn là thử sườn. To check the bite and occlusion. Để kiểm tra về khớp cắn. So after that, she sends it back to the lab, have the biscuit, have the opaque layer on top of it. Sau đó thì sẽ gửi lại cái sườn này lên cho xưởng và xưởng sẽ đắp sứ. And then after that, she kind of does the biscuit check-in again, because this is actually easier to alter, to adjust the occlusion and all the cusp and the shape. Và cái bác sĩ này thì đã sau khi nướng sứ với cả cái lớp opaque thì đã lại thử lại ở trên miệng để kiểm tra các cái điểm chạm. So if everything works, then we make the final crown.
Và sau khi mọi thứ ổn thì mới thực hiện các cái đắp sáp sau cùng và sẽ hoàn thiện cái phục hình sau cùng. And this is a result of the screw retained type magic crown. Và đây là cái hình ảnh lắp phục hình trên miệng cái loại bắt vít. Like I said, especially when it's a screw retained type, we recommend having the screw retightening after 1 month. Và với phục hình bắt vít thì chúng tôi khuyến cáo là sẽ vặn lại vít sau 1 tháng. And now, the hollow crown. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về cái chụp hollow crown. Like I said, hollow crown is nothing special. Everybody knows everything about it. But let me just talk to you about different types of abutments that we have. Thì cái loại phục hình này thì các bạn đã quá quen thuộc để chế tạo rồi. Tuy nhiên thì vì cái thiết kế implant của chúng tôi hơi khác biệt nên là chúng tôi sẽ nói về các cái loại abutment mà chúng tôi sử dụng. So it's the same as natural tooth crown restoration. Thì cái quy trình nó cũng giống như là phục hình ở trên răng thật. You can choose whatever the material you want to use, PFN gold, matter, or zirconia. Chúng ta có thể làm cái phục hình này với các loại vật liệu khác nhau như là sứ kim loại, bằng kim loại quý hay là chỉ bằng kim loại đơn thuần hoặc là bằng zirconia. So we are going to use additional abutments. Those are either a magic abutment, short abutment, solid, link, or customized abutments. Và chúng ta sẽ phải sử dụng thêm cái loại abutment bên ngoài là một trong 5 loại như là magic abutment, short abutment, solid abutment, loại link hay là abutment cá nhân hóa. Let me talk about first 3 of the abutments first. Chúng ta sẽ nói về 3 cái loại abutment đầu tiên trước. So these are the magic abutment, short abutment, and the solid abutments. Từ bên trái qua bên phải là magic abutment, short abutment và solid abutment. These are the most widely used abutments among the abutments. Đây là những loại abutment được sử dụng phổ biến nhất. I'm sure you're already familiar with the short abutment and the solid abutment. Thì chắc các bạn đã khá là quen thuộc với cả cái loại short abutment và solid abutment rồi. But magic abutment is a little bit different from the two. Cái loại magic abutment thì hơi khác hai cái loại còn lại một chút. As you can see, both the short abutment and solid abutment sits on top of the magic post top. Thì cái short abutment là cái abutment ngắn và cái solid abutment thì nó sẽ nằm lên trên cái phần trên của phần post ạ. But the magic abutment covers the magic post like the healing cap. No? Còn cái phần magic abutment thì nó sẽ che phủ cái phần post giống như là healing cap ấy. So these are actual pictures of each abutment. Đây là hình ảnh thật của 3 loại abutment. Let me talk to you about the magic abutment first. Đầu tiên là chúng ta nói về magic abutment. Like I said, it sits on the prosthetic margin, so it covers the 2 millimeters of the magic post. Thì phần magic abutment này nằm trên cái phần đường hoàn tất của phần post, do đó là nó che phủ toàn bộ cái phần post. And it comes in a various height of 4, 6, and 8. Nó có nhiều loại chiều cao khác nhau như là 4mm, 6mm và 8mm. But why do I emphasize this magic abutment? Tại sao thì tôi nhấn mạnh về cái loại magic abutment này? It's because it's a type of abutment that can that can protect the ferrule effect fully. Thì đây là cái loại abutment mà có thể bảo vệ cái hiệu ứng ferrule effect là tốt nhất. But because it covers the magic post, we recommend to use it when the crown margin is relatively big, like more than 1 millimeters. Nhưng mà vì nó che phủ toàn bộ cái phần post nên là chúng tôi khuyến cáo là nên sử dụng nó trong các trường hợp mà bề dày của phục hình lớn hơn 1mm. So it can be the excellent choice for the posterior area. Do đó thì nó là một lựa chọn rất là tốt cho phục hình răng sau. And it doesn't work only as an abutment. It has special functions too. Và nó không chỉ sử dụng cho mỗi một chức năng là làm abutment mà nó có thể sử dụng vào nhiều mục đích khác nữa. Like I mentioned previously, it can work as a stem body.
Như tôi đã nói từ lúc nãy thì nó có thể sử dụng như một cái phần scan body để lấy dấu trong miệng. Especially when it is sandblasted. Đặc biệt là sau khi mà nó được thổi cát. So we have the library in the dentic guide. Thì nó có sẵn ở trong cái phần mềm dentic guide. Sometimes we can use a sprain for the intraoral scan too. Và có thể sử dụng nó để lấy dấu trong miệng. And we can use it as a transfer coping too. Và có thể sử dụng nó giống như là một cái coping lấy dấu khai đóng. And we can also use it for the temporary abutment as well. Có thể sử dụng nó như là một cái abutment tạm. It has all the grooves and the anti-rotation structure, so now it prevents the crown dislodgement and the more cementation rate. Vì là trên thân của cái phần magic abutment này có những cái rãnh ngang và có cái phần cấu trúc chống xoay, do đó là nó có thể giúp là chống xoay cái phục hình tạm và có nhiều cái khoảng nó tăng cái diện tích để bám dính xi măng ấy ạ, do đó thì cái phục hình nó sẽ gắn bám dính tốt hơn. Like I said, it has a library in the dentic guide, so we are able to make CAD/CAM temporary crown or the final crown. Do là cái magic abutment này nó có sẵn ở trong cái thư viện ở trên phần mềm dentic guide ạ, do đó thì nó có thể sử dụng kết hợp với cả CAD/CAM để chế tạo ra các cái phục hình tạm cũng như là các cái phục hình zirconia. So let me show you an example that we made. Đây là một cái trường hợp lâm sàng. This is actually an example of making SCRP crown. Đây là một cái trường hợp mà chúng tôi đã làm một cái phục hình. Screw cement retained prosthesis. Mà phục hình mà kết hợp cả đây là phục hình bắt vít với magic abutment. So, like I said, this is a great choice for the posterior area. So this is a post-op picture. The closing screw is in it. Và như tôi đã nói thì cái magic abutment này rất phù hợp cho các cái phục hồi các cái răng sau. Và hình ảnh đầu tiên là hình ảnh mà sau khi phẫu thuật mà đã lắp healing cap. And we use the healing cap to trim the gingival margin so beautifully, like about 1 week. Và với cái cách sử dụng healing cap này thì chỉ trong khoảng 1 tuần thôi thì chúng ta tạo được cái đường viền lợi nó rất là đẹp. And at this point, I believe that we connected the magic abutment and then took a abutment level impression. Và chúng tôi đã lắp cái abutment này lên trên implant và lấy dấu. Never mind, maybe fixture level. And then we connected the abutment, the magic abutment on the study model like this. Và sau khi đổ mẫu thì và sẽ lắp lại cái magic abutment này ở trên mẫu. And then we use the CAD/CAM to make a zirconia crown. Và sử dụng công nghệ CAD/CAM để chế tạo ra cái phục hình zirconia. And then in the lab, they cemented the zirconia crown and the magic abutment like this. Và ở xưởng thì là người ta đã gắn cái phục hình zirconia với cái abutment magic này bằng xi măng. So if they just bring it like this, then it becomes like a magic crown. It's like a whole thing is in one. Và nếu mà họ gắn lại như thế này thì nó giống như là cái magic crown. But if they don't cement it at the lab, then like the picture shows, they come in a different the magic abutment and the crown. Nếu mà ở xưởng người ta không gắn hai phần này lại với nhau thì khi mà người ta trả lại cho mình thì sẽ có hai phần, là một phần là abutment và rời và cái phần chụp zirconia rời. So in that case, you're going to connect the magic abutment intraorally. Trong trường hợp đó thì chúng ta sẽ gắn cái abutment trước. And then you're going to use a cement to cement the zirconia crown on top of the magic abutment. Thì sau khi gắn cái magic abutment này bằng cách vặn vít với cả implant thì chúng ta sẽ gắn cái chụp zirconia ra ngoài cái magic abutment And bằng xi măng. like that.
Và chúng ta có cái phục hình trên miệng sau cùng như thế này. This example was a conventional type of the crown, the impression. Đây là cái cách lấy dấu theo cách thông thường. But like I said, we can do digital impression too. Nhưng mà chúng ta có thể dùng cái magic abutment này để lấy dấu kỹ thuật số nữa. I believe in this case we sprayed the magic abutments intraorally and took the intraoral scan. Ở ca này thì chúng tôi đã thổi cát hai cái abutment và lắp ở trên miệng. And because we have the library in the dental guide, we designed the zirconia crown in the computer program. Sau đó thì lấy dấu kỹ thuật số, và vì là trên cái thư viện của phần mềm Dental Guide thì có sẵn cái phần magic abutment này, nên là chúng tôi có thể thiết kế và chế tạo cái phục hình theo công nghệ cát đen cao. And this is the end result. Đây là cái kết quả. In this case, I believe that the magic abutment and the zirconia crown were cemented together in the lab and were delivered like this. Và với cái trường hợp ca lâm sàng này thì ở xưởng thì người ta đã gắn cái abutment sẵn với cả phần chụp zirconia rồi, và cái hình bên phải là cái hình mà xưởng họ gửi đến cho phòng khám. So there's nothing the dentist need to do, just deliver it, just screw it in. Và thế thì nha sĩ thì chỉ cần vặn vít vào là được. So like I said, especially with the magic abutment, total digital work is possible. Và với cái magic abutment này thì có thể chế tạo phục hình theo cách kỹ thuật số hoàn toàn. And now let me talk to you about the short abutment. Cái loại abutment thứ hai là abutment ngắn. Short abutment sits on top of the magic post like this. Thì nó nằm ở trên cái phần post như thế này. So it doesn't cover the magic post 2 millimeters. Nó không che phủ cái phần 2 mm magic post. But if we make the crown on top of it like this, nhưng nếu chúng ta làm phục hình ra ngoài như thế này, we are going to cement that crown on top of it like this, right? Thế thì chúng ta sẽ gắn xi măng cái phục hình cuối cùng, đúng không ạ? So we can still say that we secure the ferrule effect through the cement and the crown holding the magic post. Như vậy thì cái phục hình trên cái implant short abutment này sẽ vẫn có cái ferrule effect. So they come in both hex and non-hex and a different height, like 3 and 5. Cái short abutment này thì vẫn có loại hex and non-hex và có hai loại chiều cao là 3 mm và 5 mm. And as you can see, because this one does not cover the post top, the magic post, và vì cái loại abutment này nó không che phủ cái phần post, we recommended to use it when the crown margin is very slim. Chúng tôi khuyến cáo là nên sử dụng cái abutment này trong cái trường hợp mà cái độ dày của phục hình nó mỏng. That's why it can be an excellent choice, especially in the interior area. Do đó thì cái loại này nên sử dụng ở những vùng răng trước. Let me show you an example. Đây là một cái ca lâm sàng. This one is a posterior area, but we used it and then we kind of milled the top to make the height possible. Thì đây là một cái ca làm răng sau, tuy nhiên là ở đây thì chúng tôi đã mài thấp cái abutment này. And in this case, we just took a abutment level impression. Và chúng tôi đã lắp vặn cái abutment lên miệng và lấy dấu. And in the lab, they just scanned the study model. Ở xưởng thì họ chỉ scan cái phần mẫu nghiên cứu này thôi. And they made the CAD/CAM zirconia crown. Và chế tạo ra cái chụp zirconia này theo công nghệ cắt cam. In such case, when the patient comes, you just cement the crown on it. That's it. Và bác sĩ thì chỉ cần gắn cái phục hình lên miệng bằng xi băng thôi. And this one is another example that we used. We used the short abutments.
Đây là một ca lâm sàng khác mà chúng tôi sử dụng short abutment. This is mandibular anterior area. Đây là vùng răng cửa ở dưới. So you can see that we kind of milled the short abutment here. Các bạn có thể nhìn thấy là chúng tôi đã mài khắp cái abutment này rồi. And then we cemented that crown on top of the short abutment like this. Sau đó thì chế tạo phục hình và chúng ta gắn lại bằng xi măng. But this is what I want to emphasize here. That is, whatever we do, even when we connect final prosthesis like this, Điều mà tôi muốn nhấn mạnh ở đây là kể cả khi mà chúng ta làm các cái phục hình sau cùng như này, everything will always happen above the soft tissue level. tất cả các cái công đoạn phục hình của chúng ta thì sẽ làm ở trên cái cao hơn cái mức mô mềm. So even when we use a cement to cement the final crown in such a lower anterior area like this, thì kể cả trường hợp mà chúng ta làm cái phục hình gắn xi măng ở trong những cái vùng răng cửa dưới mà nhỏ hẹp như thế này, we're relatively free from worrying about the excessive cement flowing into the soft tissue. thì chúng ta không phải lo lắng về việc mà cái chất gắn dư có thể tràn xuống cái mô mềm ở dưới. We all know that excessive cement will cause mucositis. It's going to cause soft tissue irritation, and that can lead to peri-implantitis later if you're unlucky. Nếu mà trong trường hợp mà chất gắn dư nó có thể tràn xuống mô mềm, và đây là một nguyên nhân có thể dẫn tới viêm quanh implant. So like I said, this will be an excellent choice, especially in the aesthetic area. Đấy, nhưng mà với cái Magic Core thì cái đường hoàn tất thì nó ở ngang lợi và trên lợi rồi, do đó thì chúng ta không phải lo lắng gì về cái trường hợp này. Do đó là lựa chọn Magic Core trong những cái trường hợp mà phục hình răng cửa dưới như này là rất là tuyệt vời. So this is actually the time of the delivery, the final prosthesis delivery. Thì cái hình này là hình mà khi chúng ta vừa lắp phục hình xong. And this is only 1 month later. Và hình bên phải là sau lắp phục hình 1 tháng. You see for 42 and 32. Thì phục hình trên răng 32 và 42. The volume of soft tissue has improved. Thì cái lợi ở cái phần răng implant răng 32 và 42 đã được cải thiện. It proves that the soft tissue health is being maintained very well. Chứng tỏ rằng cái sự lành mạnh của mô lợi đã được bảo tồn rất là tốt. And like I said, because of this, patients can maintain their oral hygiene after the implant surgery. Và như tôi đã nói thì với cái tình trạng lợi mà implant Magic Core tạo ra thì bệnh nhân sẽ rất dễ dàng để duy trì cái vệ sinh răng miệng. Okay, and let me continue to the solid abutment. Loại abutment thứ 3 là solid abutment. Solid abutment is essentially very similar to the short abutment. Just screw and the abutment is integrated together. Cái solid abutment thì nó cũng giống như cái loại short abutment ở trước, là chúng ta sẽ vặn nó vào implant. So it is the same. It sits on top of the Magic Post top like this. Nó cũng nằm lên trên cái phần post mà không che phủ cái phần post. So just like the short abutment, it can be a very good choice when the crown margin is slim. Do đó nó cũng phù hợp với cả khi làm phục hình cho những cái răng mà chiều dày phục hình nó rất là nhỏ. And you're also going to use a cement to cement that final crown on top of the abutment and the post. Và phục hình sẽ được gắn lên trên cái phần post và phần abutment này bằng cách là gắn xi măng. But the main difference between the short abutment and the solid abutment is that this one does not have the retriability. Retriability. You cannot take the crown off later. Okay. Cái sự khác biệt lớn nhất giữa cái solid abutment này với cái short abutment này là cái phần solid abutment thì nó sẽ không dễ dàng mà tháo ra.
That's another advantage for the crowns, the SCRP crowns with the magic abutment or other the magic crowns. Thì đây cũng là một cái ưu điểm của phần này so với cả cái magic abutment. We can unscrew and see what is going on below anytime we want. Và với cái magic abutment thì sẽ có ưu điểm hơn là chúng ta có thể tháo ra và kiểm tra các cái cấu trúc bên dưới. It gives us retriability, and that's very important in the prosthetic perspective. Thì nó rất là quan trọng khi mà nói đến cái việc là sửa chữa phục hình. This one, yes, you can retry this since it is a screw retained type abutment. Còn cái loại short abutment này thì chúng ta vẫn có thể tháo cái abutment ra. But you need to be careful not to use too much excessive cement on the post part. Nhưng mà các bạn chú ý là không nên sử dụng quá nhiều xi măng ở cái phần post. So originally, actually, the short abutment and the solid abutment, both of them have to be used as a cement retained type prosthesis. Và cái phần short abutment và solid abutment thì sẽ sử dụng bằng kết nối bằng cách gắn xi măng. So that is another part that we focus. We like magic abutment and the magic crowns. Do đó là chúng tôi thích cái việc làm magic abutment và magic crown hơn. Because of the good retriability and as well as the securing the ferrule effect. Do cái khả năng bảo tồn cái ferrule effect tốt hơn và cái khả năng mà sửa chữa phục hình tốt hơn. But anyway, for the solid abutment, it comes in 3 different sizes, the same height, 3 and 5. Còn phần solid abutment thì nó cũng có 3 dạng đường kính và có 2 loại chiều cao như là 3mm và 5mm giống như short abutment. And of course, because it is solid abutment, it's going to come with the solid abutment protection cap. Vì nó là cái solid abutment thì nó sẽ đi cùng với cả cái nắp cho solid abutment gọi là solid abutment cap. And you're going to take an abutment level impression. Và chúng ta sẽ lấy dấu trực tiếp ở trên này. So the solid abutment has its own solid abutment lab analog. Do đó thì nó sẽ có cái loại analog riêng cho solid abutment này. But you know everything about that, right? Các bạn đã biết rõ điều này đúng không ạ? So the magic abutment, the short abutment, and the solid abutment are the most widely used conventional type of abutment that we have for the hollow crowns. Và 3 cái loại abutment vừa nói đến là 3 cái loại abutment phổ biến nhất và chúng ta được sử dụng để làm hollow crown. And the next is the link. Loại thứ tư là tên là link. This is a titanium base that we use for the zirconia crown. Hay là cái tên phổ biến của nó hơn thì là T-base thì chúng tôi sử dụng nó để cát cam. So this is a digital abutment. Thì nó là một cái loại abutment kỹ thuật số. And it sits on top of the magic post like this, the same as the solid abutment and the short abutment. Và cái loại này cũng sẽ nằm lên trên phần post giống như là short abutment và solid abutment. So what we do is after placing it, actually we're going to use the scan body. We're going to connect to the scan body on top of the fixture. And we're going to use an oral scan, and then we're going to mill the link. And then with that prepared link, we're going to make the zirconia crown on top of it. Thì các bước để thực hiện cái này thì đầu tiên là chúng ta sẽ lắp cái scan body lên và để scan trong miệng. Sau đó thì chúng ta sẽ tiện ra cái khối T-base, cái khối linh trên bên hình bên phải ấy. Sau đó thì là sẽ sử dụng công nghệ cát đen cam và tạo ra abutment. Sau đó thì sẽ tạo ra cái trục zirconia. This is the same. Since it is a digital abutment, with using this, we can have a total complete digital workflow.
Và với cái T-base này thì có thể sử dụng cái kỹ thuật số hoàn toàn. And it's the same, it comes in 3 different sizes and also comes in a hexagonal. So just note the different heights because we're going to mill that abutment. Thì cái T-base này lại cũng cung cấp dưới dạng 3 loại đường kính tương tự như các loại khác. Tuy nhiên thì nó không được cung cấp các loại chiều cao khác nhau vì là chúng tôi sẽ tiện ra cái khối này. Both the TI base, the link library and the zirconia library is available. Didn't you guys? Và cái T-base này thì nó có sẵn, và cái zirconia chụp lên trên cái T-base này thì nó cũng có sẵn ở trên cái phần mềm phân tích. And this is the end results that we have. Và đây là cái phục hình sau cùng mà có thể chế tạo. So if you look at this photo, these two here, you will see the difference between the link short abutment, solid abutment, and the magic abutment and other two types of magic crowns. Thì với cái nhìn quan sát kỹ cái hình bên trái này thì chúng ta có thể thấy được cái sự khác biệt giữa cái phần T-base này với cả các cái loại abutment hoặc là chụp ở trên các loại abutment khác. So you see, for the abutments that sit on top of the magic post like this, thì phần T-base này sẽ nằm lên trên cái phần post. We're going to have that much of the crown that's going to cover the magic post. Do đó là chúng ta sẽ có cái phần chụp zirconia nó trùm che phủ lên cái phần post. So that's that. And lastly, we're going to have the customized abutment. Và loại abutment cuối cùng là abutment cá nhân hóa. Customized abutment can be made in 2 different methods. Có thể chế tạo chụp abutment cá nhân hóa theo 2 cách. First one is through the casting method, and the second is through the milling method. Một cách là chúng ta có thể đúc ra abutment cá nhân hóa, hoặc cách thứ hai là tiện ra abutment cá nhân hóa. And of course, for the casting method, there's going to be 2 different types, either cement retained or the screw retained. Với kỹ thuật đúc thì chúng ta cũng có thể làm phục hình mà làm abutment bắt vít, hoặc là cho phục hình bắt vít hoặc là phục hình cement. So the same for the cement retained type casting abutment, we're going to use the Magic UCLA cap. Thì với loại gắn xi măng thì chúng ta cũng sử dụng cái Magic Cap. So through casting, we're going to make a customized abutment like this, and then you fabricate and make a crown to cement on top of this. Thì với kỹ thuật đúc thì chúng ta sẽ chế tạo ra được cái abutment đúc như hình bên dưới này, bên trái ạ. Sau đó thì chúng ta sẽ làm phục hình ra bên ngoài. So that's an example. Đây là một ca lâm sàng. And this is another type, Magic UCLA cylinder. So we're going to make a screw retained type casting customized abutment. Đây là một cái trường hợp lâm sàng mà sử dụng cái cylinder để làm phục hình bắt vít ạ. Sẽ abutment bắt vít. And on top of that abutment, they made a crown and cemented that crown on top of the customized abutment. Sau đó thì sẽ làm phục hình và gắn xi măng ra ngoài cái abutment cá nhân hóa. And lastly, we also have the pre-milled block so that we can have a milling method customized abutment too. Cái loại cuối cùng là cái khối titan cho trước như thế này để chúng ta có thể tiện ra được cái abutment. So we're going to use a scan body. We're going to intraoral scan, or you can take a conventional type of impression too, and then we can connect the scan body to the model and scan the model. And then we're going to use the titanium block to mill the customized abutment and make a final crown on top of it. Thì để với cái khối titan này thì chúng ta cũng có thể thực hiện các bước như sau. Thứ nhất là lắp cái scan body lên miệng, sau đó thì là scan trong miệng hoặc là lấy dấu theo cái kỹ thuật thông thường. Sau đó thì với cái dấu
Với cái mẫu hàm thì chúng ta sẽ lắp cái khối titan lên, sau đó thì sẽ tiện ra cái customize abutment bằng phương pháp tiện, sau đó thì sẽ làm một cái phục hình sau cùng và lắp lên trên cái abutment này. And this titanium block is relatively thick to give a lot of volume so that we can mill it however we want. Thì cái khối titan này nó rất là dày, do đó thì chúng ta có thể tiện ra được cái abutment mà với các loại hình dạng mà chúng ta mong muốn. So this can be a useful choice too. Do đó thì nó cũng là một lựa chọn rất là hữu dụng. Comes in both hex and non-hex type. Cũng có hai loại là hex and non-hex. And I have covered all the abutments now. So now I want to kind of summarize the differences between the magic crown and the hollow crown. Như vậy thì tôi đã nói về tất cả các cái loại abutment mà chúng tôi có rồi. Bây giờ chúng tôi sẽ tóm tắt lại những cái điểm chính nhất của cái magic crown và hollow crown. So first of all, I want to talk about the magic crown. This is the true screw type crown. The whole thing, we can use it as a true screw type. Also, no, I don't want to say this. Magic crown, screw type. Thì cái magic crown thì nó là một cái phục hình mà thực sự là để dùng để bắt đít. So like I said, easy retriable, allows easy maintenance. Thì cái magic crown này rất dễ để thực hiện phục hình và do đó là nó cũng dễ để bảo dưỡng nữa. Even if we keep taking it off and on again, it's not going to bother intervene patient too much. Kể cả mình có phải tháo ra và làm lại thì nó cũng không gây khó chịu cho bệnh nhân nhiều. And it's going to guarantee the strong magic connection, so we can make a functionally, aesthetically satisfying crown, even when the direction of placement do not match. Thì cái magic crown có cái kết nối nó rất là khỏe, đảm bảo để cho phục hình là đảm bảo cả về mặt chức năng và mặt thẩm mỹ, kể cả khi hướng của các phục hình và hướng của các implant nó không trùng nhau. And also, if you place multiple magic boards and in the bone-driven concept, then sometimes one implant and the other implant in a different path, right? Thì khi mà cấy nhiều magic core thì vì mà chúng ta cấy theo kỹ thuật lấy xương là trung tâm, do đó là cái hướng của implant nó có thể khác nhau. But even in such case, making one unit splint prosthesis is possible. Thì kể cả trong trường hợp như thế thì làm một cái magic crown cho phục hình đa nhiều đơn vị vẫn có thể thực hiện được. Especially because we do not use any additional abutments, and especially when we use non-hex type abutment prosthesis. Đó là do chúng ta không sử dụng abutment ạ. And it's great to secure the biology with, of course. Và cái magic core này, cái magic crown này chỉ đảm bảo khoảng sinh học sẽ được an toàn. And because of no additional abutments, when the crown height space is low, it's a great choice. Thì vì không sử dụng abutment, do đó thì có thể làm phục hình cho những cái trường hợp khoảng phục hình ngắn. And like I keep saying it, because it secures the magic connection, internal and external connection, it's going to be a great choice for the patients with parafunctions, with like bruxisms or clenching. Do là cái phục hình magic crown thì nó có cả kết nối trong và kết nối ngoài, do đó thì nó có thể thực hiện làm được ở trên những cái bệnh nhân mà có các cái cận chức năng, ví dụ như là nghiến răng. Like I said, the screw type can be a great choice for the posterior area, and the cement type can be a great choice in the aesthetic anterior area. Thì với cái phục hình magic crown bắt vít thì nên sử dụng ở những cái vùng răng sau, còn cái loại magic crown mà gắn xi măng thì có thể là một cái lựa chọn rất là tốt ở những cái vùng răng trước. And let me talk to you about the hollow crown now. Còn về hollow crown, then a hollow crown, like I said, will be, if we just think about the prosthesis, the crown itself, then we're going to basically cement
that crown on top of the abutments, right? Nếu mà chỉ nghĩ về cái phần chụp không ạ, thì là cái phần chụp hollow crown thì sẽ được gắn với abutment bằng cách là gắn xi măng. And most of the abutments sit on the top of the magic post, so it's a great choice in the aesthetic area. Thì phần lớn các cái loại abutment thì là nó sẽ nằm ở trên cái phần post, do đó thì là nó phù hợp với cả những cái vùng răng trước. And because we use a cement to cement that crown, it can compensate a little bit of laboratory error. So for the lab, it can be a little bit easier to make. Và vì là nó được cái hollow crown được gắn lên trên implant bằng xi măng, do đó thì cái phần xi măng nó có thể che phủ một phần nào những cái sai sót trong quá trình chế tạo của xưởng ấy ạ. Và do đó thì là với xưởng thì cái loại hollow crown sẽ dễ thực hiện hơn, dễ chế tạo hơn. And I don't know if it applies the same in Vietnam, but here in Korea, to be able to cover an implant treatment by the insurance, so you have to have abutments. So this will be a choice to have. Ở Hàn Quốc ấy ạ, thì cái bảo hiểm nó có thể chi trả cho cái ghép implant nếu mà cái phục hình trên implant là có abutment. Do đó thì cái loại hollow crown này thì là sẽ phù hợp, sẽ được chi trả bởi bảo hiểm ở Hàn Quốc. How about it, Dr. Mai? How is it in Vietnam? No insurance cover for any implant treatment. Oh, okay. Never mind. Okay. Anyway, the fourth one is that the margin should be no deeper than subgingival 1 millimeters. Cái phần đường hoàn tất của phần post thì không sâu, không nằm dưới lợi quá 1 mm. Meaning that you have to expose the magic post as much as you can. Nghĩa là bạn phải để cái phần post nó được bộc lộ trong miệng nhiều nhất có thể. It's because we have to use a cement to place the crown on top of it, and we don't want to take the risk of having excessive cement flowing into the sulcus. Do là chúng ta sẽ gắn cái phần chụp ra ngoài abutment bằng xi măng, do đó là chúng ta sẽ không muốn là cái đường hoàn tất nó ở dưới lợi quá sâu, và sẽ có nguy cơ là cái xi măng nó sẽ tràn xuống dưới phần lợi. And because we gain the primary rotation from the cement, the height of the magic post plus the abutment should be more than 4 millimeters. Và cái kết dính giữa chụp và cái abutment thì bằng xi măng, do đó thì cái chiều cao của post cộng với chiều cao của abutment thì tốt nhất là cao hơn 4 mm để ngăn chặn cái việc bị lỏng phục hình. And because we're going to use extra abutment on top of the magic post, if we're placing many magic cores, then actually making them as parallel as possible will be much more favorable to make the prosthesis. Trong cái trường hợp mà cấy nhiều magic core và phải làm phục hình nhiều đơn vị thì tốt nhất là chúng ta phải cố gắng đặt cái implant nó càng song song với nhau càng tốt, thì khi đặt cái abutment lên thì nó mới dễ dàng để làm phục hình. It means that when you actually place the magic cores, you kind of have to think in the top-down treatment concept rather than the bone-driven concept. Nghĩa là khi mà cấy implant thì bạn phải nghĩ cấy theo phương pháp là nghĩ đến cái phục hình sau cùng trước, sau đó thì mới cấy implant, hơn là chọn cái vị trí implant theo cái vị trí xương. And number 7 comes with number 4. If the margin sits deeper 2 millimeters subgingivally, then you need to use the customized abutment to reset the prosthetic margin. Trong trường hợp mà cái đường hoàn tất của magic post nó thấp dưới lợi hơn 2 mm thì tốt nhất là bạn nên sử dụng cái abutment cá nhân hóa để chỉnh lại cái đường hoàn tất của phục hình. And of course, for the cement type, there are slim abutments like the short and solid. They're great for aesthetic reasons.
Những cái loại abutment nó nhỏ như là cái short abutment và solid abutment thì nó rất phù hợp để là phục hình ở những răng trước. Again, narrower outline, and there is no worry about excessive cement flowing into the surface. Vì nó có kích thước rất là nhỏ và mình không phải lo lắng gì về cái việc mà xi măng nó sẽ tràn vào lợi, nó sẽ tràn xuống lợi sau khi gắn. And lastly, the magic abutment is a type of hollow crown that we make, but it's going to fully use the magic connection. Khi mà sử dụng magic abutment ấy, thì nó sẽ thể hiện được tất cả các cái ưu điểm của magic connection, tức là cái kết nối đôi. So making a CRP crown with the magic abutment, it's like combining the advantages of the magic crown and the hollow crown together. Thì khi mà sử dụng magic abutment để làm hollow crown thì nó sẽ phối hợp cả cái ưu điểm của magic crown và hollow crown. And honestly, that is it for today's lecture. But we have a Q&A session. But I want to take actually 10-minute break. Is it okay? Can we start at 4:30 for the Q&A? 4:30? Okay. Okay. Kính thưa các bác sĩ, thì là trước khi vào phần abutment và vào phần trả lời các câu hỏi thì chúng ta sẽ nghỉ 8 phút. Thì chúng ta sẽ bắt đầu lại vào lúc 4 giờ 30 phút ạ. Thì tất cả các câu hỏi thì kính nhờ các bác sĩ là viết đánh máy xuống dưới và tôi sẽ chuyển cho bác sĩ Bay để trả lời ạ. Okay. Cảm ơn các bác sĩ ạ. I'll see you in 10 minutes, but before we go, Dr. Mai, I have a personal question. So I think everyone can go, but do we have any questions that we had so far? Two questions. Okay. So I'll see you in 10 minutes then. Okay, thank you.